Hello con trai ba đây. Hello con trai bà nội đây. Hôm nay là ngày sinh nhật con mà không có ba và bà nội bên cạnh cũng rất là đáng tiếc. Bà nội chúc con trong ngày sinh nhật khỏe mạnh và con sẽ làm mãi mãi là niềm vui và hạnh phúc của ba mẹ con và gia đình. Còn ba chúc con lúc nào cũng được mạnh khỏe, luôn luôn nghe lời ba và mẹ. Con là sợi dây kết nối tình yêu của ba và mẹ và sẽ mãi mãi luôn là như vậy. Bà nội và ba không có mặt được ở Việt Nam, nhưng ba và bà nội và các cô chú sẽ có những cái lời chúc tốt đẹp nhất gửi tới con vào ngày sinh nhật 1 tuổi của con. Chúc con sinh nhật vui vẻ. Happy birthday Eden. Chúc Eden sinh nhật đầu tiên tràn nhiều niềm vui, hạnh phúc, càng ngày càng đẹp trai và càng lớn nghe lời cha mẹ. Happy birthday Eden. Chúc Eden 1 tuổi, hai anh chồng lớn. Chúc đi anh. Chúc Eden càng ngày càng ngoan, nghe lời ba mẹ nha. Happy birthday Eden. Cô chú chúc con ngày càng đẹp trai hơn nha, lớn là đẹp trai hơn nha. Rồi sau này là giỏi như cha con nha. Sau này là giỏi như cha con nha. Rồi nhưng mà đừng có delay như cha con là được nha. Rồi happy birthday Eden nha. Chúc mừng sinh nhật Eden. Chúc con mau ăn trông lớn, luôn khỏe mạnh, mọi cả nhà đều vui vẻ và hạnh phúc nha. Hôm nay là sinh nhật 1 tuổi của Eden, cậu bảo chúc cho Eden mau ăn trông lớn và sau này lớn lên luôn nghe lời của ba mẹ và chúc cho gia đình anh chị luôn luôn được hạnh phúc. Và đây là chúc cậu Bình. Cậu Bình chúc y như cậu Bảo luôn nha. Thì thôi cậu Bình với cậu Bảo nên cái đi lên chúc mừng Eden nhé. 1 2 3 vô. Hello Eden. Chúc em tuổi mới nhiều sức khỏe, ăn mau chóng lớn với lại biết nghe lời ba mẹ vậy nha. Happy birthday Eden. Cô Thư chúc Eden tuổi mới luôn mạnh khỏe, tràn đầy niềm vui và mong anh chóng lớn nha. Đừng quên là cô đặt cọc Eden làm con rể cô rồi đó nha. Tháng sau gặp ở Việt Nam nha. Hello Eden. Nhân dịp sinh nhật con, anh cô khẽ chúc con được nhiều sức khỏe, ăn mau chóng lớn, như lại lúc nào cũng nghe lời ba mẹ nha.